Chào các bạn. Thật ra mình đã làm video về chủ đề này, mình đã quay video về chủ đề này 2 lần rồi, nhưng cả 2 lần đều bị hỏng. Vì thế mình sẽ thử nốt lần hôm nay. Nếu hôm nay mà bị hỏng nữa thì mình sẽ không bao giờ nói về chủ đề này. Chủ đề đó là gì? Đó là về phong tục đốt vàng mã của người Việt Nam. Nếu mà bạn đến Việt Nam thì bạn sẽ thấy có nhiều người họ đốt giấy ở trên phố, giấy với đủ các loại hình dáng, các loại màu sắc như là ngôi nhà hay là giấy có hình đô la. Có thể bạn sẽ nghĩ là người Việt họ làm cái gì đấy, vì sao họ đốt giấy như thế, họ không biết bảo vệ môi trường hay là gì đó. Thì thật ra không phải là họ đang đốt giấy mà thì họ đang đốt giấy, nhưng cái đó người Việt Nam gọi là vàng mã. Vàng mã giống như là mình có thể nói là vàng mã giống như là tiền và vàng cho người đã chết đó, ở thế giới vô hình. Đa số người Việt thì họ tin là con người sau khi chết thì sẽ đến một thế giới khác. Không phải một thế giới khác, đến một thế giới vô hình mà mọi người không thể nhìn thấy, gọi là cõi âm. Ở cõi âm thì mọi người cũng sống bình thường như là người sống. Họ cũng cần nhà, cũng cần xe, cũng cần đủ các loại đồ dùng như khi họ vẫn sống. Vì thế, người Việt Nam họ nghĩ rằng nếu như họ đốt vàng mã có hình gì thì người thân của họ sẽ nhận được cái đồ vật đó ở cõi âm. Ví dụ họ nghĩ là người thân của họ cần nhà thì họ sẽ đi tìm vàng mã có hình ngôi nhà giấy, giống như là villa giấy, để đốt cho người thân đã mất. Thì người thân đã mất họ sẽ nhận được một cái villa ở cõi âm. Và ví dụ như họ nghĩ là người thân đã mất của mình buồn chẳng hạn, cô đơn chẳng hạn, thì họ sẽ đi tìm những cái hình người bằng giấy và đốt cho người thân đã mất của mình, để người thân đã mất của mình có thể có bạn nói chuyện cùng ở cõi âm đó. Hoặc là gần đây thì có Covid, đúng không? Thì mọi người thường tiêm vaccine đó, thì cũng có vàng mã hình vaccine Pfizer nữa. Cũng có nhiều cửa hàng hoặc là công ty kinh doanh thì họ thường cúng thần linh, thần tài vào ngày mùng 1 và ngày rằm. Ngày mùng 1 có nghĩa là ngày 1 dự âm lịch, ngày rằm có nghĩa là ngày 15 âm lịch. Âm lịch là lịch theo mặt trăng. Đó, thì sau khi họ cúng thần linh, thần tài rồi thì họ thường đốt vàng mã là tiền giấy hoặc là ngựa giấy, hoặc là quần áo giống kiểu quần áo của quan ngày xưa đó, bằng giấy, đốt cho thần linh và thần tài để cầu mong là công việc thuận lợi, buôn bán, kinh doanh tốt hơn. Đây là một phong tục rất phổ biến ở Việt Nam. Theo mình biết thì là có nguồn gốc từ Trung Quốc, không biết là bao lâu rồi, chỉ biết là từ Trung Quốc. Thì ở Trung Quốc ngày xưa, các nhà giàu đó thì họ thường chôn tiền, chôn vàng, đôi khi họ chôn cả người hầu nữa đó. Sau khi họ chết thì họ sẽ chôn vàng, tiền cùng họ, chôn sống cả người hầu với họ nữa. Sau một thời gian thì mọi người thấy là cái này không tốt lắm, không ổn lắm, vì tại sao lại chôn cả người sống theo người chết như thế. Nên họ đã chuyển sang là họ làm hình người bằng giấy và làm vàng, tiền bằng giấy rồi đốt đi cho người đã chết. Và từ đó họ nghĩ rằng nếu người chết cần cái gì đó thì họ chỉ cần mua vàng mã hoặc là làm vàng mã với hình của cái đó rồi đốt đi là người chết có thể nhận được. Đó, vì thế nên nếu các bạn thấy người Việt họ đốt giấy, đốt vàng mã, đốt hình nhà villa này bằng giấy, đốt đô la giấy này đó, thì bạn cũng đừng nghĩ là họ đang đốt rác nhé, chỉ là họ đang đốt vàng mã thôi. Phong tục ở Việt Nam là vậy đó. Cảm ơn mọi người đã xem video này.
và hẹn gặp lại. Bye bye.